Ngày được nhận vào Thanh Hoa, ba mình gặp tai nạn xe hơi. Mình sẵn lòng nhường cơ hội vào Thanh Hoa cho con trai ông chủ, chỉ để đổi lấy tiền phẫu thuật cho ba. 3 năm sau, khi đang làm việc ở quán ăn, mình tình cờ gặp gia đình ông chủ. Đang ăn mừng con gái nhận suất du học, vô tình nghe được sự thật về vụ tai nạn năm đó. Hóa ra tất cả là âm mưu hiểm độc của họ. Khi phát hiện mình nghe lén, một vụ tai nạn tương tự lại cướp đi mạng sống của mình. Mở mắt lần nữa, mình trở về năm lớp 12, giận dữ, sợ hãi xen lẫn tủi thân trào lên chặt ba mẹ với vẻ mặt ngơ ngác, khóc đến xé lòng. Lần này, mình không chỉ giữ vững bảo vệ ba mẹ, mà còn phải khiến họ trả giá. Mẹ ôm mình, vỗ nhẹ lưng mình từng cái. Sao lại khóc thế này? Có phải áp lực học hành lớn quá không? Mình lắc đầu. Giờ khóc đau đớn thế này, vì ba mẹ vốn chỉ còn trong ảnh, giờ lại sống động đứng trước mặt mình. Có tiếng nói, có hơi ấm. Còn chưa tới 3 tháng nữa là thi đại học, mình phải làm những việc quan trọng hơn. Ngồi thẳng dậy, nghẹt mũi nũng nịu. Mẹ, con muốn uống sữa. Tiểu tổ tông, để mẹ lấy cho con. Mẹ đứng dậy, cười bất đắc dĩ. Nhưng mắt mình dán chặt vào phản ứng của ba. Ông chủ Lữ là tổng giám đốc Lữ Thị Nhũ Nghiệp. Bao năm nay, ba mình là tài xế riêng của ông. Kiếp trước, ba phát hiện họ thêm chất độc vào sữa. Nghĩ ông chủ không biết. Bà tốt bụng nhắc nhở. Nhưng cuối cùng lại chuốc họa vào thân. Vì thế, mình cần xác nhận lúc này ba đã biết chuyện chất độc chưa. Ba trông hơi do dự. Thấy mình căng thẳng thì cười. Đừng tự tạo áp lực quá. Thi đại học cứ là được. Ba mẹ luôn ủng hộ con. Mũi mình cay xè. Ba hiền lành như thế mà lại bị kẻ ác hại chết. Mẹ quay lại, đưa mình ly sữa Lữ Thị nhà vẫn hay uống. Ba giơ tay định ngăn, nhưng rồi thôi. Hình như ba chưa biết hết về chất độc. Mình cầm ly sữa, gật đầu với ba. Lần này con sẽ cố hết sức. Hôm sau đến trường, bước vào lớp, mình không kìm được nước mắt, kiềm chế cảm xúc. Vừa ngồi xuống, lấy sách ra, vai bị vỗ mạnh một cái. Sao giờ mới đến? Không biết hôm nay tao trực nhật à? Đi lau bảng đi. Lữ Ngạn Thành với mái tóc vàng hồng hách ra lệnh. Mình mặc kệ, lấy bút làm để luyện tay. Nó tức vì thái độ của mình, giật phăng tập của mình, ném xuống đất. Tao bảo mày lau bảng, điếc à? Mình ngẩng lên nhìn nó. Hôm nay mày trực nhật, tao lau bảng làm gì? Nó tức cười. Tóc vàng bay tứ tung. Mày nói xem, ba mày là tài xế của ba tao, thì mày là người hầu của tao. Lữ Ngạn Thành luôn coi mình như người hầu. Ở trường cũng chẳng kiêng dè, lao xuống nhặt bút. Nhìn thẳng nó. Ba tao với ba mày là quan hệ công việc. Sao qua miệng mày thành cả nhà tao bán thân? Mày tưởng đây là xã hội cũ, muốn chèn ép ai thì chèn ép à? Đừng quên mọi người đều bình đẳng. Nó há hốc mồm, không nói nên lời, mặt đỏ gay vì tức. Bạn xung quanh bắt đầu xì xào. Đều là con nhà bình thường. Ai cũng ghét nó lâu rồi. Kiếp trước mình nhịn nó, nên chẳng ai dám gây chuyện. Nhưng kiếp này, mình sẽ khiến nó thành cái gai trong mắt mọi người. Lữ Ngạn Thành cứng họng, bực quá xé nát tập của mình, ném thẳng vào mặt. Đỗ Thiếu Minh, tao cho mày mặt mũi hả? Đồ nghèo rớt từ nhà quê, dám nói bình đẳng với tao. Các bạn muốn đổi đời bằng học hành. Nghe thế nổi giận, chậm chậm vây quanh nó. Lữ Ngạn Thành, ý mày là sao? Nhà có tiền thì nghĩ mình hơn người à? Đúng thế, thế kỷ 21 mà còn phân biệt gia đình, xuất thân. Nhà mày là Triều Thanh à? Nó không ngờ bị chỉ trích, ngẩn ra. Không phải, tao chỉ mắng Đỗ Thiếu Minh mà. Nó hoảng rõ. Thấy mình giữa vòng vây vẫn bình tĩnh. Nó tức điên, giơ tay định đánh mình. Mình né theo phản xạ, nhưng bị một bàn tay to đẩy ra sau. Ngẩng lên, một dáng người cao lớn đứng trước mặt, nắm cổ tay Lữ Ngạn Thành, giọng lời biếng nhưng lạnh băng. Danh sách trực nhật tao xếp, có gì không hài lòng thì nói với tao. Lớp trưởng Trương Linh Xuyên đứng chắn trước mình. Trận cú đánh của nó, khí thế Lữ Ngạn Thành. Gặp Trương Linh Xuyên thì xẹp ngay. Nó cúi đầu,
lẩm bẩm không cam tâm. Tao không bất mãn với danh sách của mày. Quay sang lừa mình một cái, đi lau bảng. Lúc này, một cô bạn nhỏ tên Dương Từ Vũ bước tới, kéo nhẹ tay áo mình, giọng rụt rè. Đỗ Thiểu Minh, đừng buồn nhé. Ba mình cũng là tài xế. Nhà nghèo thì sao chứ? Tiền ba mình kiếm đều sạch sẽ. Chưa bao giờ thấy thua kém ai. Kiếp trước mình chẳng quen cô ấy. Giờ cô ấy nghiêm túc lấy mình làm ví dụ, để an ủi mình. Mình gật đầu với cô ấy. Trước khi cô ấy quay đi, mình ngập ngừng lên tiếng, chỉ vào tờ giấy trên tay cô ấy. Đáp án bài đó phức tạp quá. Nếu cậu muốn, mình có thể dạy cậu cách đơn giản hơn. Cô ấy ngẩn ra, rồi nhanh chóng đồng ý. Muốn chứ, được hạng nhất lớp giảng bài là tuyệt quá. Trưa đó, Dương Từ Vũ rủ mình đi ăn ở chạy đi mua cơm rồi về chỗ vừa ăn vừa học. Đây là lần đầu có người rủ mình ăn cùng. Mình đồng ý ngay không suy nghĩ. Đến nơi mới thấy không chỉ có hai đứa, mấy bạn khác chiếm một bàn. Đang bàn về kỳ thi vừa rồi, có đứa huých khửu tay bạn đang thao thao bất tuyệt. Hạng nhất lớp ở đây, mày khê gì chứ? Nó quay sang thấy mình, im bặt, mắt đỏ hoe. Mình vội xua tay. Không phải, cách giải cậu nói mình chưa nghĩ ra. Cậu nói tiếp được không? Nó mới phấn chấn lại. Tao đã bảo mặc ý tưởng của tao độc nhất vô nhị. Mọi người kẻ góp lời, người thêm ý, cùng nhau mổ xẻ bài toán lớn và các dạng liên quan. Mấy đứa tụi mình chiếm một cái bàn, đang bàn tán về kỳ thi vừa qua. Có đứa dùng cùi chó huých bạn đang thao thao bất tuyệt. Hạng nhất lớp ở đây này. Mày khoe cái gì chứ? Nó quay sang thấy mình, im bặt ngay tức thì, mắt đỏ hoe lên. Mình vội xua tay. Không phải đâu, cách giải cậu vừa nói mình chưa nghĩ ra. Cậu nói tiếp được không? Nó mới phấn khởi trở lại. Tao đã bảo mà, ý tưởng của tao độc nhất vô nhị. Mọi người kẻ góp lời, người cùng thêm mổ xẻ bài toán lớn và các dạng liên quan. Phân tích đủ kiểu, đến khi xong xuôi, mọi người cũng ăn gần xong, quay về lớp. Mình chậm hơn Dương Từ Vũ một chút. Quả nhiên Lữ Ngạn Thành đã đứng đợi ở cửa. Nó nghiến răng kèn két, bật ra ba chữ, mày không mua. Mình lười trả lời, đi thẳng qua nó. Ai ngờ bị Lữ Ngạn Thành kéo áo lại, giật mạnh một cái. Đỗ Thiểu Minh, mày không sợ tao bảo ba tao đổi việc ba mày à? Mình nghe mà mừng thầm, thật thì tốt quá. Nhanh lên đi, ba tao mà nghỉ thì sống yên ổn cả đời luôn. Mình gỡ từng ngón tay nó ra. Tùy mày. Lữ Ngạn Thành tức đến phát điên. Mày nói lại lần nữa xem. Mấy bạn trong lớp đang ngủ chưa bị đánh thức. Lữ Ngạn Thành, mày im miệng được không? Đừng bắt nạt Đỗ Thiểu Minh nữa. Một tiếng quát vang lên, rồi mọi chuyện lắng xuống. Lữ Ngạn Thành bị tiếng hét làm giật mình, vội thanh minh. Ai bắt nạt nó đâu? Là nó không mua cơm cho tao. Mày bị liệt hả? Sao bắt Đỗ Thiểu Minh mua cơm cho mày? Nó mua cho mày hơn 2 năm rồi. Mày đã từng nói một câu cảm ơn chưa? Đúng là chiều hư mày rồi. Đúng thế. Mày có bắt nạt nó hay không? Tụi tao mù chắc. Đừng tưởng nhà mày bán sữa là ghê gớm lắm. Từ nhỏ làm quen, đâu chịu nổi ấm ức này. Nó tức quá chạy thẳng ra khỏi lớp. Tan học về nhà, mình bảo mẹ đang làm bài tập. Đừng làm phiền mình. Ngồi vào bàn học, lấy cây bút ghi âm ra, để thu thập bằng chứng phạm pháp của nhà họ Lữ. Trưa nay mình đã cố ý đi mua loại điều khiển từ xa và nghe lén được. Rất công nghệ cao mà cũng đắt đỏ. Xài hết tiền tiêu vặt mình để dành bao năm. Đang suy nghĩ làm sao để nghe lén được cuộc nói chuyện nhà họ, thì có tiếng gõ cửa nhà mình. Ngoài cửa vang lên tiếng càm ràm của nhà Lữ Ngạn Thành. Lần này họ tự chui đầu vào lưới rồi.